Phim mới của Đàm Tùng Vận ra mắt ngày 7 tháng 3, có 1,5 triệu đơn đặt trước, đánh dấu một câu chuyện sử thi về nữ doanh nhân. Ngày 7 tháng 3, bộ phim truyền hình truyền cảm hứng về phụ nữ thành thị, núi núi biển với sự tham gia của Đàm Tùng Vận sẽ được công chiếu đồng thời trên khung giờ vàng của CCTV8 và Youku. Được chuyển thể từ tiểu thuyết Ta và số phận của Lien Selseng với đội ngũ sản xuất hùng mạnh và dàn diễn viên toàn sao, tác phẩm này đã khơi dậy sự mong chờ của khán giả với 1,5 triệu đơn đặt trước ngay cả trước khi công chiếu. Phang Wan Chư, một cô gái đến từ vùng núi Quý Châu, vươn lên từ một công nhân dây chuyền sản xuất trở thành người sáng lập một công ty niêm yết, tự mình khởi nghiệp cùng các chị em gái và cuối cùng trở về quê hương để cống hiến cho cộng đồng. Đàm Tùng Vận thủ vai nhân vật trải dài 30 năm mà không trang điểm. Dựa trên tiểu thuyết của Lien Selseng và do Bai San đạo diễn, bộ phim sẽ được phát sóng đồng thời trên CCTV và Youku vào ngày 7 tháng 3. Được chuyển thể từ tiểu thuyết Ta và số phận của Lương Tiêu Sinh và do Đan Tống Vân thủ vai chính, Núi tôi và biển tôi, dự kiến sẽ khởi chiếu vào ngày 7 tháng 3, phát sóng trên khung giờ vàng của CCTV8 và độc quyền trên Youku. Bộ phim cổ trang này tập trung vào chủ đề người thường thay đổi số phận, sở hữu dàn diễn viên hùng hậu và cốt truyện chân thực, tạo nên tiếng vang lớn ngay cả trước khi phát hành và được ca ngợi là bước ngoặt của thể loại phim cổ trang năm 2026. Ngày phát hành hứa hẹn sẽ là một bom tấn, được hỗ trợ bởi cả hai nền tảng CCTV và Youku. Vào ngày 3 tháng 3 năm 2026, ngày phát hành chính thức của Mi Mountain NC đã được công bố, ngay lập tức khơi dậy sự mong chờ của khán giả. Thời gian phát sóng bắt đầu từ 19 giờ 30 ngày 7 tháng 3, hai tập phim sẽ được phát sóng hàng đêm vào giờ vàng trên kênh CCTV-8 và đồng thời độc quyền trên Youku. Độ dài phim 30 tập, khắc họa trọn vẹn cuộc đời 30 năm của nữ chính. Ekip chính dựa trên tiểu thuyết của Lương Tiêu Sinh, người đoạt giải văn học Mao Đôn, do Quách Tĩnh Vũ sản xuất, Bạch Sơn đạo diễn, với sự tham gia của các diễn viên chính Tân Tống Vân, Đông Thanh, Tây Vương và Cao Tử Đình, cùng các diễn viên kỳ cựu Vương Kim Nghiêu và Lưu Vi trong các vai phụ. Từ thế giới đến núi tôi và biển tôi, Lương Tiêu Sinh một lần nữa hướng sự chú ý đến những thăng trầm trong số phận của người dân thường, kết hợp với kỹ năng kể chuyện của Bạch Sơn, đạo diễn của Chuyện Ma Thời Đường. Bộ phim này đã trở thành hit ngay cả trước khi phát sóng, với hơn 1 triệu lượt đặt trước trên Youku. Từ núi non hùng vĩ đến tận bờ biển, bộ phim kể câu chuyện về sự vươn lên thành công của những người bình thường. Không phải những câu chuyện viễn tưởng mà chỉ là những câu chuyện sử thi chân thực nhất về giai cấp công nhân. Phang Wan Chư, do Đàm Tùng Vận thủ vai, một cô gái đến từ vùng núi Quý Châu, là niềm hy vọng của cả làng. Tuy nhiên, do thân phận thật bị bại lộ và gia đình thay đổi, cô buộc phải bỏ học và xuống phía Nam đến Thâm Quyến. Chỉ với vài chục nhân dân tệ trong túi, cô bắt đầu làm công nhân tại một nhà máy lắp ráp điện tử, sống trong ký túc xá với 10 người, mở một quầy hàng rong và học đêm, chật vật mưu sinh ở tầng lớp thấp nhất của xã hội. Sau đó, cô gặp Ly Hoan, do Dong Trinh thủ vai, và Hao Chiên Chiên, do Si Wang thủ vai, tạo thành một bộ ba doanh nhân. Bắt đầu từ một xưởng nhỏ, họ đã vượt qua khủng hoảng tài chính và suy thoái thương mại quốc tế, dần dần xây dựng công ty thành một công ty niêm yết. Sau khi đạt được thành công, cô không nán lại ở sự ồn ào náo nhiệt của thành phố mà chọn trở về quê hương để cống hiến, hoàn thành vòng đời từ núi ra biển, rồi lại từ biển lên núi. Lương Tiêu Sinh đã khéo léo lồng ghép lý thuyết tam mệnh xuyên suốt bộ phim, số phận sinh ra, số phận kinh nghiệm và số phận tu dưỡng, đấu tranh, truyền tải thông điệp đến khán giả rằng dù không thể chọn nơi mình sinh ra, người ta có thể viết lại số phận của mình. Cách tiếp cận đầy cảm hứng và gần gũi này tạo nên sự đồng cảm sâu sắc hơn bất kỳ bộ phim tình cảm sướt mướt nào. Núi núi biển bắt đầu vào những năm 1970, kể về câu chuyện của Phang Wan Chư, Đàm Tùng Vận, một cô gái đến từ vùng núi, người buộc phải bỏ học sau khi sự thật về nguồn gốc của cô bị phơi bày, và đi từ huyện Yuxian, tỉnh Quý Châu, đến Thâm Quyến để kiếm sống. Đoạn trailer cho thấy cô chứng kiến những khó khăn của gia đình mình, chịu đựng tác động kép của tình thân huyết thống và thực tế đau lòng. Cách cô ấy tự vực dậy giữa trải nghiệm thay đổi cuộc đời này trở thành chủ đề chính của bộ phim. Tại Thâm Quyến, một thành phố nơi cơ hội và khủng hoảng cùng tồn tại, Phang Wan Chư cùng với Ly Hoan, do Dong Trinh thủ vai, thực tế kết hôn sớm, và Hao Chiên Chiên, do Si Wang thủ vai, đầy tham vọng, gắn bó với nhau nhờ cùng chia sẻ một container vận chuyển. Đối mặt với thực tế khắc nghiệt của không học vấn, không chỗ đứng trong thế giới kinh doanh, ba người hợp lực khởi nghiệp, bắt đầu bằng việc hát rong và dựng quầy hàng. Tuy nhiên, họ gặp phải hàng loạt khủng hoảng, bao gồm khủng hoảng nợ nần, cạnh tranh khốc liệt và thậm chí cả tình huống tuyệt vọng, vào tù nếu không trả được nợ ngân hàng. Câu thoại trong phim, để có được ngày hôm nay, tôi đã quá ngây thơ, cho thấy thực tế khắc nghiệt của việc khởi nghiệp, trong khi tiếng kêu ba chị em bắt đầu lại làm nổi bật sự kiên cường của những người phụ nữ hỗ trợ lẫn nhau. 3 điểm nổi bật chính khiến nó trở thành bom tấn của năm. 1. Đàm Tùng Vận đã phá vỡ hình tượng quen thuộc, thổi hồn vào nhân vật nữ chính.
Lần này, Đàm Tùng Vận đã hoàn toàn rũ bỏ hình tượng cô gái ngọt ngào, xuất hiện không trang điểm trong vai Phang Wan Chư từ 20 đến 50 tuổi, giai đoạn đầu, da ngăm đen, ăn mặc giản dị, đôi mắt đầy vẻ bướng bỉnh và bối rối của một cô gái miền núi. Giữa kỳ, trong khi làm việc vất vả ở Thâm Quyến, ánh mắt anh ấy thể hiện sự kiên cường hơn và khuôn mặt hằn lên vẻ mệt mỏi vì làm thêm giờ đến tận khuya. Về sau khi trở thành một doanh nhân, ông ấy đã phát triển một phong thái điềm tĩnh và chín chắn, nhưng vẫn giữ tình cảm sâu sắc dành cho quê hương mình. Từ một công nhân dây chuyền lắp ráp đến người sáng lập một công ty niêm yết, sự thay đổi về tuổi tác và thân phận là một thách thức vô cùng lớn. Màn trình diễn đột phá của Đàm Tùng Vận đã khiến khán giả phải thốt lên, đây mới chính là nữ chính thực thụ. 2. Các nhân vật nữ được khắc họa sống động, không có sự cạnh tranh nào giữa họ mà chỉ là sát cánh bên nhau, khác với nhiều bộ phim truyền hình khác, nơi phụ nữ phải chịu đựng những xung đột nội tâm. Ba nữ nhân vật chính trong Núi Tôi và Biển Cả luôn hỗ trợ lẫn nhau. Ly Hoắc, Do Dong Trinh thủ vai, một người phụ nữ mạnh mẽ và ưa mạo hiểm, cô ấy là thành viên hướng đến hành động của nhóm. Hao Chiên Chiên, do Si Wang thủ vai, tỉ mỉ và giỏi đàm phán kinh doanh, cô ấy là bộ não của nhóm. Phang Wan Chư, kiên cường và bền bỉ, cô ấy là trụ cột của đội. Họ cùng nhau dựng quầy hàng trên phố, cùng nhau vượt qua khủng hoảng tài chính và cùng nhau đối mặt với những khó khăn trong gia đình và sự nghiệp. Cốt lõi của sự tương trợ lẫn nhau giữa phụ nữ này đã chạm đúng vào nhu cầu cảm xúc của khán giả đương đại. 3. Tràn đầy hoài niệm, tái hiện những ký ức của một thế hệ. Đội ngũ sản xuất đã tái hiện một cách tỉ mỉ Trung Quốc dưới làn sóng cải cách và mở cửa. Bối cảnh, làng đô thị Thâm Quyến, dây chuyền lắp ráp nhà máy điện tử, chợ ngoại thương những năm 1990, tòa nhà văn phòng thế kỷ mới. Chi tiết, máy nhắn tin, điện thoại di động, những chiếc xe Santana cổ, những bức ảnh cũ ngả màu vàng úa, tất cả đều mang hơi ấm của một thời đã qua. Các sự kiện, nối liền những khoảnh khắc quan trọng như việc thành lập đặc khu kinh tế Thâm Quyến, cuộc khủng hoảng tài chính châu Á và tinh thần khởi nghiệp trên Internet. Đây vừa là lịch sử cá nhân về cuộc đấu tranh, vừa là ký ức tập thể của một thế hệ người Trung Quốc. Nền tảng phát sóng, CCTV8, truyền hình, Youku, trực tuyến, hỗ trợ đặt chỗ, lịch phát sóng, thành viên VIP xem 2 tập mỗi ngày, thành viên SVIP được xem sớm hơn. Kỳ vọng, sau thành công vang dội của bộ phim truyền hình được đánh giá cao, tác phẩm này được giới chuyên môn xem là ứng cử viên sáng giá cho thể loại phim cổ trang năm 2026 và được kỳ vọng sẽ tiếp nối danh tiếng và sự nổi tiếng của thế giới. Bộ phim sử dụng Thâm Quyến trong những ngày đầu cải cách và mở cửa như một hình ảnh thu nhỏ, lồng ghép những cuộc đấu tranh cá nhân vào một bức tranh lịch sử rộng lớn. Hành trình làm việc ban ngày và học tập ban đêm của Phang Wan Chư phản ánh lời tuyên bố của cô, tôi sẽ chứng minh giá trị của mình bằng sự chăm chỉ và tự hoàn thiện bản thân. Bước đột phá trong kinh doanh của cô, việc tạo ra một thương hiệu đồ chơi và mở rộng bán hàng đến 10 thành phố, phản ánh sự chuyển mình của thế hệ công nhân nhập cư đầu tiên thành những doanh nhân. Điều đáng suy ngẫm là sau khi đạt được thành công, Phang Wan Chư đã chọn trở về quê hương Sensianding cùng những đứa trẻ mồ côi mà cô đã nhận nuôi để hoàn thành vòng luân hồi của số phận. Thiết kế này vượt ra ngoài câu chuyện trở về truyền thống và mang lại cho Núi Non Biển Cả một ý nghĩa kép, đó không chỉ là sự vượt qua không gian địa lý, mà còn là sự trở về quê hương tinh thần. Không có chuyện tình lãng mạn sướt mướt, không có những câu chuyện về người yếu thế vươn lên phi thực tế. Núi Biển Cả của tôi kể những câu chuyện đời thường đầy đam mê thông qua lối kể chuyện giản dị nhất. Hãy cùng Đàm Tùng Vận vào ngày 7 tháng 3 tham gia hành trình khám phá những ngọn núi biển bao la của những người bình thường. Bạn mong chờ điều gì nhất ở diện mạo mới của Đàm Tùng Vận? Bạn sẽ xem trên CCTV hay Youku? Hãy cùng thảo luận ở phần bình luận nhé!